Cảm ơn Chúa. Quý biết là có rất là nhiều con người cũng được Chúa đụng chạm. Nếu như Chúa cảm động mỗi ông bà chị em mình đến thời điểm Chúa cho phép, xin chúng ta cứ dạn dĩ trong những cái thời gian tới chúng ta cũng sẽ đứng lên để dâng sự vinh hiển cho Chúa. Cảm ơn Chúa. Chúng ta thường hay nghe những câu hát, những câu nói như là lòng mẹ như bao la như biển Thái Bình, dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Người nhạc sĩ cũng muốn diễn tả tình yêu bao la ngọt ngào của người mẹ dành đứa con mà mình đã mang nặng đẻ đau trong 9 tháng 10 ngày. Lời Chúa phán rằng, đàn bà há dễ quên cho con mình bú, không thương đến con trai ruột mình sao? Dầu đàn bà quên con mình, ta cũng chẳng quên ngươi. Tình yêu của Chúa là tình yêu vô điều kiện. Ngài yêu tất cả mọi người trên thế gian này, không phân biệt tội lỗi xấu xa. Tình Chúa thật là vô biên, thật tuyệt vời. Chính đấng yêu thương đã hứa với chúng ta rằng ta đã gắn bó các ngươi từ lúc mới sanh, bầu ẵm các ngươi từ trong lòng mẹ cho đến trình các ngươi già cả, đầu râu tóc bạc, ta cũng sẽ bầu ẵm các ngươi. Chúng ta hãy cùng hòa lòng với những anh chị em của chúng ta trong hội thánh hy vọng qua bài hát Tình Chúa Bao La để cảm ơn hồng ân Chúa như mưa rơi xuống đời con miên man nâng đỡ tình con trong tay vòng tay thương mến. Đời có Chúa êm trôi, Chúa dắt dìu con luôn luôn không thôi. Có Chúa cùng đi, con không đơn côi. Ôi tình tuyệt vời. Xin tất cả các anh chị em trong hệ thống hy vọng chúng ta cùng tôn vinh Chúa qua bài hát này.